VRO Group giới thiệu quy trình thi công và ưu điểm của sàn phẳng lõi rỗng 3D VRO. Sàn phẳng VRO thuộc bản quyền VRO Group. Tất cả các hệ dầm, nấm, khung sườn chịu lực đều chìm trong hai mặt phẳng song song trên và dưới sàn. Sàn phẳng VRO được sử dụng rộng rãi trong các công trình dân dụng và công nghiệp bởi có nhiều ưu điểm vượt trội. Chúng ta cùng tìm hiểu về các bước lắp dựng và ưu điểm của sàn phẳng VRO nhé. Trước hết, lắp đặt cốp pha sàn, giàn giáo có thể sử dụng được tất cả các loại có trên thị trường, trung cao trình nên thi công đơn giản. Cốp pha đáy sàn là cốp pha phẳng, không hạ dầm nên không phải cắt bỏ ván, thi công nhanh chóng và tiết kiệm. Đặc biệt, VRO có cốp pha chuyên dụng cho sàn phẳng với hệ trụ chống đồng bộ với ván sàn, khóa đóng mở thông minh, có thể tháo sớm 4 đến 7 ngày và giữ nguyên cây chống cho đến khi sàn đủ cứng mới tháo dỡ, giúp luân chuyển ván khuôn sớm, rất chính xác, kinh tế, hiệu quả cao. Quay trở lại với công đoạn đặt thép sàn lớp dưới, gồm thép cơ sở và thép tăng cường bụng sàn. Dầm bo biên có cấu tạo cao bằng sàn, chỉ có một kích thước nên dễ dàng thi công. Tấm panel sàn VRO có cấu tạo gồm hệ khung thép 3D kết hợp với cốp pha xốp tạo rỗng. Thép chịu lực cường độ cao, được liên kết với hệ thanh rích rắc, tạo thành kết cấu không gian 3 chiều, chịu lực đa phương. Khung thép 3D được thiết kế định hình chính xác, có thể xếp chồng lên nhau, tiết kiệm không gian lưu trữ và vận chuyển. Cốp pha xốp là loại không bắt lửa, không cháy lan, có hình dáng đặc biệt cho bê tông tươi dễ di chuyển và tạo khuôn tối ưu cho kết cấu bê tông sàn. Con kê bê tông có tác dụng phân cách giữa xốp và thép, tấm panel được lắp ráp tại chân công trình. Sản xuất tấm panel đến đâu, đưa lên sàn lắp dựng gọn đến đó. Các tấm liền kề được liên kết với nhau bằng râu thép âm dương, khoảng cách bằng một khe sườn cấu tạo. Cố định vị trí phương thứ nhất bằng thép ly buộc, phương thứ hai, cách làm tương tự phương thứ nhất. Theo trình tự lắp xong toàn bộ tấm panel sàn. Kiểm tra lại toàn bộ sàn một lượt trước khi lắp dựng thép khe sườn ngang dọc lớp trên. Do đã có lưới thép cấu tạo nên thép lớp sàn trên chỉ bổ sung vào khe dầm sườn mà không trải toàn bộ như các mẫu sàn khác. Nấm đầu cột là nơi chịu lực cắt lớn nhất trong sàn. Thép tăng cường gồm thép miền trên để chịu mô men âm gối sàn, hệ thép chống cắt được bố trí bằng thép răng lược hoặc chữ U. Cường độ cao, chống cắt cực tốt, được sản xuất tiền chế nên lắp đặt nhanh chóng và thuận tiện. Sau khi lắp đặt xong sàn được đổ bê tông toàn khối đảm bảo chất lượng. Do hộp xốp được làm vách cạnh giúp cho bê tông dễ dàng linh động lấp đầy các khoảng trống dưới đáy sàn. Bê tông lớp dưới được đầm đặc chắc, dưới áp lực đầm tại các sườn dầm và lỗ trụ. Công tác đổ bê tông sàn phẳng VRO được thực hiện một lượt, liền khối đồng nhất. Sàn thành phẩm có lõi trong với hình dạng chuẩn theo khuôn đúc do xốp không bị co ngót và biến dạng hoặc chuyển vị trong quá trình thi công. Sàn phẳng VRO hoàn thiện nổi bật với kết cấu bê tông cốt thép tối ưu, nấm đầu trụ bê tông đặc, kết hợp dầm bo biên khóa các cạnh ngoài sàn là các vị trí chịu tải trọng lớn của tường xây bao che. Khả năng chống võng và kháng chấn ưu việt, sàn chịu tải lớn do cấu tạo thành hệ dầm ô cờ trực giao, mặt cắt chữ Y. Vị trí các nấm đầu cột là vị trí có mô men uốn và lực cắt lớn nhất trong sàn, được đổ bê tông đặc, đảm bảo chịu uốn và chịu cắt do được tính toán và bố trí thép chịu lực hợp lý. Các ưu điểm có thể kể đến của sàn phẳng là khả năng vượt nhịp lớn, sàn nhẹ hơn nên hệ kết cấu móng, cọc, khung cột đỡ sẽ nhỏ hơn. Sàn có khả năng xây tường linh động, tùy ý trên sàn mà không phụ thuộc vào vị trí dầm đỡ phía dưới, bởi có hệ dầm ô cờ mật độ dày. Sàn VRO vượt nhịp lớn nên có thể giảm được số lượng cột, mặt bằng công trình mất ít diện tích của cột chiếm chỗ sẽ mang đến một không gian rộng hơn, tối ưu về công năng và diện tích sử dụng. Sàn không có dầm cao nên tiết kiệm về chiều cao công trình, nâng chiều cao thông thủy và từ đó tăng số tầng của công trình với cùng chiều cao thiết kế. Điều này mang lại lợi ích cho chủ đầu tư khi những vùng giấy phép không chế độ cao xây dựng. Sàn phẳng tiết kiệm khoảng 10% chiều cao công trình, ví dụ sàn truyền thống xây 10 tầng, dùng sàn phẳng xây được 11 tầng. Việc tiết kiệm chiều cao công trình sẽ giúp tiết kiệm cả diện tích hoàn thiện ngoài, đường ống kỹ thuật chạy đứng và cũng giúp công trình ổn định hơn trước tác động của các hoạt tải theo phương ngang như gió và động đất. Sàn VRO có lõi xốp đặc biệt chuyên dụng, sàn cấu tạo 3 lớp, 2 lớp bê tông và 1 lớp xốp, khả năng cách âm, cách nhiệt tuyệt vời. Sàn VRO cách âm giữa các tầng với nhau, cách âm từ đường giao thông truyền lên tầng trên. Sàn mái VRO có lõi xốp, cách nhiệt ưu việt hơn hẳn so với sàn truyền thống và các sàn lõi rỗng thông thường khác. Khi sử dụng sàn VRO, khi trời nắng nhiệt sẽ giảm mạnh ở các tầng phía dưới. Các công trình xây dựng bằng giải pháp sàn VRO thường mát mẻ về mùa hè, ấm áp về mùa đông, ít hao phí về năng lượng, tiết kiệm điện năng trong quá trình sử dụng, không mất chi phí xử lý chống nóng chống ồn, giảm giá thành trong xây dựng. Sàn phẳng
Hệ rầm và nấm đều chìm trong sàn nên diện tích trần cũng ít hơn, từ đó giảm chi phí cho các công tác hoàn thiện trần. Việc chạy các loại đường ống kỹ thuật cũng tiết kiệm và đơn giản hơn rất nhiều so với các sàn có rầm cao. Giảm thiểu các điểm gãy khúc và mối nối, giảm chi phí và tăng độ bền cho hệ đường ống kỹ thuật. Cốt pha xốp tạo rỗng sàn VRO là nhựa EPS, được sản xuất từ hạt nhựa nguyên sinh, mới 100%, rất tinh khiết nên không ảnh hưởng phong thủy và sức khỏe của người sử dụng. Không gian phẳng đẹp, loại bỏ triệt để các lỗi về phong thủy kiến trúc thường gặp. Mang lại may mắn, tài lộc, sức khỏe, hạnh phúc cho gia chủ. Sử dụng sàn phẳng VRO, có không gian phẳng đẹp, loại bỏ triệt để các lỗi về phong thủy kiến trúc thường gặp. Mang lại may mắn, tài lộc, sức khỏe, hạnh phúc cho gia chủ. Với những ưu điểm nổi bật trên, giải pháp kết cấu sàn phẳng VRO mang lại những không gian kiến trúc thoáng đãng, hiện đại, tạo ra sự linh hoạt, đa dạng cho các mẫu nhà, công trình xây dựng, kiến trúc theo yêu cầu của khách hàng. Các bạn vừa xem qua video hướng dẫn thi công và những ưu điểm về sàn phẳng lõi rỗng, dầm chìm trong sàn VRO. Quý khách có nhu cầu liên hệ với VRO Group. Video liên quan, số điện thoại và địa chỉ website ghi ở phần mô tả video. Cảm ơn quý khách đã theo dõi. Nếu đây là lần đầu, hãy đăng ký kênh để nhận nhiều video hữu ích về công nghệ xây dựng mỗi khi chúng tôi cập nhật video mới. Chúc sức khỏe và thành công!